Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách nấu bún thịt viên. Bún thịt viên không cần xương heo nha, chỉ với vài cái đầu tôm và một ít tôm khô, cho ra vị ngọt ngào thanh mát không kém phần hấp dẫn đâu các bạn. Không có mỡ nữa, không sợ mập, ít tốn thời gian nữa nè, dễ nấu, ăn mọi bữa trong ngày, có thể thay cho bữa ăn chính luôn. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình sẽ cho vào nồi nửa muỗng canh dầu. Tiếp theo mình sẽ cắt đôi 3 củ hành tím lớn khoảng 30g, rồi cho vào nồi phi cho thơm và hơi vàng. Sau đó mình sẽ cho đầu tôm vào rang. Đầu tôm và tôm khô này mình đã rửa sạch và để khô rồi mới rang nha. Vì đầu tôm của mình quá ít đó, nên mình sẽ dùng thêm tôm khô nữa nha. Khi thấy đầu tôm chuyển màu thì mình tiếp tục cho 70g tôm khô vào rang cùng. Nhớ là mình rang với lửa nhỏ nha các bạn. Rang cho đến khi đầu tôm và tôm khô săn lại và mình nghe mùi thơm là được ha. Tiếp theo thì mình sẽ cho vào nồi 3,5 lít nước. Sau đó cho hành tím nướng. Thêm nửa củ hành tây lớn khoảng 200g. Nếu củ nhỏ thì các bạn dùng 1 củ nha. Và thêm vào 1/3 muỗng canh muối và 20g đường phèn. Khi nước sôi lên thì các bạn hớt sạch bọt. Sau đó hạ lửa nhỏ dưới trung bình và nấu cho tôm và đầu tôm ra nước ngọt. Không cần đầy nắp nha các bạn. Trong khi chờ đợi mình sẽ sơ chế các nguyên liệu khác. Đầu tiên thì mình băm nhỏ 1 củ hành tím. 3 tép tỏi mình cũng cắt và băm nhỏ ra luôn. Sau đó xắt hành lá để làm rau nêm. Rồi mình xắt thêm một ít ngò rí nữa ha. Dùng 1 trái cà chua chín, băm nhỏ ra như thế này. Mình cắt muối cao khoảng 4 đến 5 trái cà chua. Bây giờ mình sẽ đi xào cà chua ha. Cho vào chảo khoảng nửa muỗng canh dầu. Thêm vào nửa muỗng canh hành tỏi phi thơm. Tiếp đến mình cho cà chua băm vào xào chín. Rồi mình cho ra chén. Sau đó mình cho cà chua cắt muối cao vào, mình xào sơ qua trong vòng 1 phút. Quay lại với nồi nước lèo thì mình cho cà chua băm mới xào vào trong nồi này luôn để lấy vị chua nhẹ và đồng thời cho nước lèo mình có màu đỏ tự nhiên của cà chua. Và mình tiếp tục nấu cho nước sôi riu riu như thế này ha các bạn. Để làm topping cho món bún, ở đây mình có 350g thịt heo xay. Mình cho vào thố. Tôm sau khi đã lấy phần đầu để nấu nước lèo đó, thì còn phần thịt thì mình lột vỏ, rửa sạch và băm ra. Được 150g thịt tôm, mình cho vào luôn. Ướp gia vị gồm có 1 muỗng cà phê bột nêm, 2 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê tiêu, 2 muỗng cà phê nước mắm, 1 muỗng canh hành tím và tỏi băm. Trộn tất cả lên cho đều. Rồi mình dùng tay đập mạnh vài cái xuống cho thịt nó dẻo ha. Thấm một ít dầu vào tay. Lấy một lượng nhân vừa đủ rồi mình vo viên. Các bạn có thể dùng muỗng múc viên cũng được, tùy theo ý thích nha. Quay lại nồi nước lèo thì sau khi đã nấu được 35 phút, bây giờ mình dùng vật lưới để vớt bỏ hết mọi thứ ra. Nếu kỹ hơn thì các bạn có thể lược lại nước lèo cho trong ha. Và mình chăm thêm một ít nước sôi để bù lại lượng nước đã bốc hơi khi nấu. Mình sẽ chuẩn bị nêm gia vị luôn. Với 3,5 lít nước lèo, mình sẽ cho vào đây nửa muỗng canh muối, 3 muỗng canh bột nêm, 1 muỗng canh rưỡi đường, 2 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng cà phê bột ngọt. Sau đó mình cho thêm một ít nước lèo vào khuấy đều. Tiếp theo thì mình sẽ cho những viên thịt vào nồi trước.
rồi thêm cà chua vào sau cùng. Rồi mình đổ gia vị đã pha lúc nãy vào đây luôn. Khuấy lên cho tan gia vị. Khi thịt nổi lên là đã chín rồi các bạn. Mình khuấy đều và nếm thử lại. Mình thấy rất là vừa miệng luôn. Tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh theo khẩu vị gia đình nha. Thêm vài đầu hành lên mặt để cho thơm nè. Như vậy mình đã hoàn thành xong món bún thịt viên đơn giản và nhanh gọn rồi. Cho bún ra tô nè. Cho hành ngò và một ít tiêu nữa. Chan nước lèo nóng hổi với vài viên thịt cùng với cà chua. Rồi mình ăn kèm với giá và một ít rau thơm. Bạn có thể thêm rau muống bào tùy theo ý thích nha. Cho thêm vài lát ớt nữa nè. Các bạn xem nước lèo trong chưa nè? Không có ván mỡ từ xương hầm, màu hồng tự nhiên của cà chua, thơm nhẹ mùi tôm. Vị ngọt thanh và chua nhẹ của cà chua rất là hấp dẫn, không ngấy nè. Độ ngọt không thua gì nước lèo hầm từ xương đâu nha các bạn. Cà chua mềm nhưng không bị nhũng. Viên thịt thơm ngọt, vị vừa vặn lắm. Đơn giản vậy thôi nhưng ăn rất là bắt. Cả nhà mình ai cũng thích cách nấu này. Vừa đỡ tốn thời gian, vừa ít béo, tốt cho sức khỏe nữa. Bạn thử nấu theo cách này cho gia đình nhé, chắc chắn ai cũng thích đó. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.